Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật. Con lạy chín phương trời, con lạy 10 phương chư Phật mười phương. Dạ, con kính lạy thần linh thổ địa, con kính lạy các ngài cai quản khu vực nay gia chủ là thôn đoàn kết xã Ốt Sản, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang. Con xin phép cao tăng tổ khảo, cao tăng tổ tỷ, cô di tỷ muội, thúc báo huynh đệ, bà cô ông Mãnh, cô bé tại gia, cậu bé tại gia. Bên dòng họ nội là họ Lù, họ Vàng, bên ngoại là họ Nguyễn. Nhất một lòng tâm một dạ, hôm nay họ Triệu, họ Hoàng cùng họ Hà, họ Lạn, chúng con nhất một lòng tâm một dạ. Hôm nay chúng con về cửa cha cửa mẹ để làm lễ giải hạn sau xấu chiếu mệnh. Con cúi mong chấp thì lễ bạc lòng thành, phù hộ đồ trì giải trừ vận hạn, ban phúc ban lộc thọ cho bách gia trăm họ. Chúng con hôm nay gặp mọi sự lành, tránh mọi sự dữ, gia nội bình yên, an khang thịnh vượng. Tín chủ con lễ bạc tâm thành cúi xin chứng giám. Nay họ vợ con cũng xin phép gia tiên tiền tổ cùng thần linh thổ địa, thần gò chúa đất, bản cảnh thành hoàng, 24 khi long mạch, thần quan, thổ bá, thổ hầu, thổ khảm, thổ khôn, thổ tử, thổ tôn, để con xin phép làm lễ cho bách gia trăm họ chúng con. Họ Triệu, họ Hoàng cùng họ Hà, họ Làn, chúng con đội sớ ạ. Bách gia trăm họ chúng con hai tay mà dâng lá sờ.